Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Sang. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một chủ đề vô cùng hấp dẫn và cũng không kém phần rùng rợn, những loài cây ăn thịt đáng sợ nhất hành tinh. Nếu bạn nghĩ rằng chỉ có những loài động vật như sư tử, cá mập hay rắn mới là những kẻ săn mồi đáng sợ, thì hãy chuẩn bị tinh thần để thay đổi quan niệm đó nhé. Bạn có biết rằng ngoài động vật, thực vật cũng có thể trở thành những kẻ săn mồi thực thụ không? Đúng vậy, trong thế giới tự nhiên tồn tại những loài cây không chỉ biết an phận với ánh nắng và nước, mà còn biết săn mồi, bay và tiêu hóa con mồi để sinh tồn. Những chiếc bẫy tinh vi, tốc độ chớp nhoáng và khả năng tiêu hóa đáng kinh ngạc sẽ khiến bạn phải ngỡ ngàng khi biết về chúng. Nếu bạn yêu thích những câu chuyện kỳ lạ, bí ẩn về thiên nhiên thì hãy ngồi xuống, chuẩn bị một tâm hồn thép và cùng Sang bước vào hành trình khám phá những loài cây ăn thịt này nhé. Đừng quên like, share và subscribe để không bỏ lỡ những video thú vị, độc lạ về thế giới tự nhiên trên kênh Sang. Các bạn thân mến, mở đầu cho danh sách hôm nay chính là cây nắp ấm, một trong những loài cây ăn thịt nổi tiếng nhất với hình dáng vô cùng đặc biệt. Cây nắp ấm sở hữu chiếc lá biến đổi thành hình ống giống như một chiếc bình nhỏ, bên trên có một cái nắp tre, trông bề ngoài thì khá vô hại, nhưng thực chất đây là một cái bẫy chết người dành cho côn trùng. Khi côn trùng bị thu hút bởi mùi hương ngọt ngào mà cây nắp ấm phát ra, chúng sẽ lạc vào miệng bình mà không hề hay biết mình đã rơi vào tử địa. Phía trong thành bình cực kỳ trơn trượt, khiến cho bất cứ sinh vật nào lộ bước vào đều không thể trèo ra ngoài được. Điều đặc biệt là phần dưới của nắp ấm chứa đầy một loại dịch lỏng có tác dụng tiêu hóa mới. Sau khi con mới bị rơi xuống dịch lỏng, cây nắp ấm bắt đầu giải phóng enzyme tiêu hóa cực mạnh. Chỉ trong vòng vài ngày, những chú côn trùng xấu xở sẽ bị phân hủy hoàn toàn, để lại xác mỏng manh. Toàn bộ dưỡng chất từ con mồi sẽ được cây hấp thu và sử dụng để phát triển. Có lẽ các bạn sẽ thắc mắc, tại sao cây lại ăn thịt? Thực ra, cây nắp ấm thường sống ở những vùng đất nghèo dinh dưỡng, đặc biệt là thiếu nitơ. Chính vì vậy, chúng phải tự lực cánh sinh, biến những sinh vật nhỏ bé thành nguồn thức ăn bổ sung. Bạn đã bao giờ nhìn thấy cây nắp ấm ngoài đời thực chưa? Nếu có dịp đến các khu rừng nhiệt đới Đông Nam Á, hãy thử quan sát kỹ dưới tán cây, biết đâu bạn sẽ phát hiện ra những chiếc bình nhỏ xinh nhưng cực kỳ nguy hiểm này. Thậm chí, một số loài nắp ấm lớn ở Borneo còn có thể bay được cả ếch, thần lằn nhó và thậm chí là chuột. Thật không thể tin nổi phải không nào? Thiên nhiên đúng là luôn biết cách khiến chúng ta bất ngờ. Mỗi khi mùa mưa đến, cây nắp ấm lại càng phát triển mạnh mẽ, số lượng bay cũng tăng lên dày đặc quanh gốc cây. Điều này khiến cho các loài côn trùng càng khó thoát khỏi mạng lưới tử thần của chúng. Điều cuối cùng, hãy thử tưởng tượng nếu bạn là một chú kiến nhỏ bé bị rơi vào chiếc bẫy này thì cảm giác sẽ như thế nào? Rùng rợn thật đấy, đúng không nào các bạn? Chuyển sang một át-chư bài khác trong thế giới thực vật ăn thịt, đó chính là cây bất ruồi Venus, hay còn gọi là Venus flytrap. Đây là loài cây nổi tiếng nhất nhờ vào cơ chế bay mồi siêu tốc và vô cùng chính xác, khiến bao nhiêu người mê man. Các bạn có biết, lá của cây bất ruồi Venus được cấu tạo đặc biệt như hai chiếc hàm răng sắc nhọn luôn mở rộng cho đổi con mồi. Trên bề mặt lá có những sợi lông cảm ứng rất nhạy, chỉ cần côn trùng chạm vào 2 lần liên tiếp trong vòng 20 giây, chiếc bẫy lập tức khép lại cực nhanh, chỉ trong 0,3 giây. Tốc độ đóng lá của cây Venus nhanh đến mức mật thường khó có thể quan sát kịp. Đó là lý do vì sao côn trùng không kịp phản ứng và bị kẹp chặt trong bẫy. Sau khi bay khép lại, các lông gai ở mép lá đạn lại với nhau, tạo thành một nhà giam không lối thoát. Bên trong, cây bắt đầu tiết ra enzyme tiêu hóa, từ từ phân giải con mồi để hấp thụ dưỡng chất. Quá trình này kéo dài từ 5 đến 12 ngày, tùy vào kích thước của con mồi. Sau khi tiêu hóa xong, bẫy mở ra, để lại xác con mồi khô xác. Một điều thú vị là cây Venus rất thông minh, chúng chỉ đóng bẫy khi nhận ra có sự chuyển động liên tục của côn trùng thật. Nếu chỉ là vật thể nhỏ rơi vào mà không di chuyển, bẫy sẽ không hoạt động để tránh lãng phí năng lượng. Cây bất ruồi Venus có nguồn gốc từ các vùng đầm lầy ở Bắc Mỹ, chủ yếu là bang North và South Carolina. Mặc dù nhỏ bé, nhưng khả năng săn mồi của chúng khiến nhiều người không khỏi kinh ngạc. Nhiều bạn hỏi Sang là có nên trồng cây Venus tại nhà không? Thực ra chúng khá dễ trồng nếu bạn có môi trường ẩm ướt và nhiều ánh sáng, nhưng nhờ đừng cho ăn quá nhiều nhé. Cây cũng cần thời gian nghỉ ngơi. Bạn thấy thế nào về cơ chế đóng bẫy siêu tốc của cây bất ruồi Venus? Quả thật, đây là một trong những kiệt tác hoàn hảo của tự nhiên khi kết hợp giữa sự nhanh nhẹn và chính xác tối đa. Hãy thử tưởng tượng nếu tốc độ đóng bẫy của Venus nhanh hơn gấp 10 lần, liệu loài côn trùng nào có thể sống sót? Thật đáng sợ nhưng cũng rất thú vị đúng không? Tiếp theo, chúng ta sẽ đến với một loài cây có vẻ ngoài vô cùng ngọt ngào, nhưng lại sở hữu chiếc bẫy dính chết chóc, đó là cây mờ, hay còn gọi là butterwort. Loài cây này có lá mềm, bóng và phủ một lớp chặt nhảy mỏng như lớp bơ, tạo cảm giác mịn màng khi chạm vào. Bề mặt lá của cây mờ tiết ra một loại dịch nhảy đặc biệt, cực kỳ dính và trong suốt như nước mắt. Khi côn trùng đáp xuống mặt lá để kiếm ăn, chúng sẽ bị dính chặt lại mà không thể nhúc nhích, cảm giác giống như việc bạn bị dính kẹo siêu dính vậy. Sau khi con mới bị bày,
lá cây bắt đầu cuốn nhẹ quanh xác con mồi để tăng diện tích tiếp xúc, đồng thời tiết ra enzyme tiêu hóa mạnh mẽ. Quá trình phân hủy diễn ra khá nhanh, chỉ sau một thời gian ngắn, toàn bộ dưỡng chất sẽ được hấp thu hết. Điều thú vị là cây mờ không chỉ bay côn trùng nhỏ như ruồi, muồi, mà còn có thể bắt cả những loài sâu bồ lớn hơn nếu chúng không may đáp xuống lá. Số lượng côn trùng bị dính trên một chiếc lá đôi khi lên tới hàng chục con. Cây mồ thường sống ở những khu vực đầm lầy, đất ẩm và nghèo dinh dưỡng. Chúng tận dụng mọi cơ hội để bổ sung thực đơn bằng cách thu hút và tiêu hóa côn trùng. Quả thật là một chiến lược sinh tồn cực kỳ thông minh. Bạn có thể tìm thấy cây mồ ở nhiều nơi trên thế giới, từ châu Âu, Bắc Mỹ cho đến Nam Mỹ. Mỗi loài lại có hình dạng và màu sắc lá khác nhau, nhưng đều có chung một điểm là chiếc bẫy dính chết người. Nhiều nhà nghiên cứu còn ví cây mờ như một phiên bản bay chuột của thực vật vì hiệu quả và sự nhanh gọn của chiếc bẫy này. Nếu bạn là côn trùng, chắc chắn bạn sẽ không muốn thử cảm giác bị dính trên lá cây mờ đâu. Một số loài cây mờ còn có hoa màu tím rất đẹp, thu hút ống bướm đến thu fan, nhưng lá bay lại âm thầm chờ đợi những con mồi nhỏ bé khác. Sự kết hợp giữa sắc đẹp và tự thần quả thật rất đáng nể. Bạn nghĩ sao về chiếc bẫy dính của cây mờ? Hãy comment cảm nhận của bạn bên dưới nhé! Chúng ta tiếp tục hành trình với cây gồng vó hay còn gọi là sundew, một trong những loài cây ăn thịt đẹp nhất nhưng cũng nguy hiểm nhất. Đặc điểm nổi bật của cây gồng vó là những chiếc lá nhỏ phủ đầy lông tuyền. Trên đầu lông luôn tồn tại những giọt nhựa dính lấp lánh như giọt sương mai. Các giọt nhựa này không chỉ giúp cây bạt mới, mà còn có tác dụng thu hút côn trùng bằng mùi thơm nhẹ nhàng và hình ảnh long lanh dưới ánh nắng. Khi côn trùng đáp xuống, chúng nhanh chóng bị dính chặt bởi lớp nhựa cực kỳ dính này. Điều đặc biệt là khi một con mồi bị mắc kẹt, các lông tuyền xung quanh sẽ từ từ uốn cong lại, kéo con mồi sâu vào trung tâm lá, nơi enzyme tiêu hóa được tiết ra mạnh nhất. Xin tưởng này khiến ai cũng phải rùng mình. Quá trình tiêu hóa ở cây gồng vó diễn ra tương đối nhanh. Sau khi con mới bị phân hủy, các dưỡng chất sẽ được cây hấp thu, còn xác con mồi sẽ bị gió cuốn đi hoặc rửa trôi trong mưa. Hiện nay, trên thế giới có hơn 200 loài gồng vó, phân bổ từ vùng nhiệt đới đến ôn đồi. Chúng có thể sống ở những nơi nghèo dinh dưỡng nhất nhờ vào khả năng tự kiếm ăn cực kỳ hiệu quả. Điều thú vị là một số loài gồng vó còn có thể di chuyển lá rất chậm để bao bọc con mồi, giống như những cánh tay nhỏ đang ôm lấy bữa tiệc của mình. Đúng là không thể xem thường sức mạnh của thực vật. Nếu bạn quan sát dưới kính lúp, các giọt nhựa của cây gồng vó lấp lánh như những viên kim cương nhỏ, nhưng lại chứa đựng cái chết cho bất cứ côn trùng nào dám lại gần. Các nhà khoa học còn nghiên cứu enzyme tiêu hóa của gồng vó để ứng dụng trong y học, đặc biệt là chữa lành vết thương và chống nhiễm trùng. Quả là thiên nhiên luôn có những bí mật bất ngờ. Bạn đã từng nhìn thấy hoặc chạm vào cây gồng vó chưa? Nếu có, hãy chia sẻ cảm nhận nhé, vì nó thực sự là một trong những loài cây kỳ diệu nhất hành tinh. Tiếp theo, chúng ta sẽ khám phá cây Nepenthes, loài cây nổi tiếng với hình dáng chiếc bình nước độc đáo và khả năng bay mới cực kỳ hiệu quả. Nepenthes còn được mệnh danh là cây bình nước ăn thịt do hình dạng đặc trưng của lá cây. Lá của Nepenthes biến đổi thành những chiếc bình dài, bên trong chứa đầy dịch lỏng có mùi thơm hấp dẫn côn trùng và động vật nhỏ. Phía trên miệng bình là một chiếc nắp, giúp ngăn nước mưa tràn vào và giữ cho môi trường bên trong luôn ổn định. Khi côn trùng hoặc động vật nhỏ bị thu hút bởi mùi thơm và màu sắc rực rỡ của bình, chúng sẽ bò lên miệng bình để tìm kiếm mật ngọt. Tuy nhiên, thành bình cực kỳ trơn trượt, khiến chúng nhanh chóng bị rơi xuống bên trong dịch lỏng. Dịch lỏng này chứa nhiều enzyme tiêu hóa mạnh mẽ, có khả năng phân hủy cả những loài động vật lớn hơn như ếch, thần lan và thậm chí là chuột. Sau khi bị tiêu hóa, xác con mồi sẽ chìm xuống đáy bình, để lại phần dưỡng chất cho cây hấp thu. Một số loài Nepenthes ở đảo Borneo có kích thước bình rất lớn, có thể chứa tới 2 lít nước và bay được nhiều con mồi cùng lúc. Thậm chí, ở một số khu rừng, người dân còn dùng bình của cây để chữa nước uống, tất nhiên là phải làm sạch kỹ càng trước khi sử dụng. Cây Nepenthes thường sống ở các vùng đầm lầy, rừng mưa nhiệt đới và những nơi đất nghèo dinh dưỡng. Chính nhờ khả năng ăn thịt, chúng mới có thể sinh tồn ở môi trường khắc nghiệt như vậy. Điều đặc biệt là mọi loài Nepenthes lại có hình dáng bình và màu sắc khác nhau, từ xanh lá, đỏ thẫm đến tím sầm, tạo nên một thế giới bình nước đa dạng và đầy màu sắc trong rừng sâu. Một số nghiên cứu còn cho thấy, một số loài Nepenthes có thể sống共sinh với động vật như ếch hoặc kiến, giúp chúng bảo vệ bình khỏi sâu bệnh và đổi lại cung cấp nguồn phân bón tự nhiên. Bạn có muốn sở hữu một bình nước ăn thịt tại nhà không? Hãy comment cảm nhận của bạn về loài cây kỳ lạ này nhé! Trong số những loài cây ăn thịt thì cây Dionea, hay còn gọi là Venus flytrap, chắc chắn là ngôi sao sáng nhất nhờ vào tốc độ đóng bầy siêu nhanh và độ chính xác không thua kém bất kỳ loài động vật săn mồi nào. Cơ chế bay mới của Dionea dựa trên phản ứng cực kỳ nhạy bén của các sợi lông cảm ứng trên mặt lá. Khi côn trùng chạm vào hai lông cảm ứng liên tiếp trong thời gian ngắn, chiếc bẫy sẽ lập tức khép lại chỉ trong tích tắc.
chưa đến 1 giây, sức mạnh của bầy Dionea đủ để giữ chặt những con côn trùng lớn như ruồi, nhện, bò cánh cưng. Sau khi bầy đóng, các mép lá sẽ cài vào nhau như những chiếc răng thép, không cho con mới có cơ hội thoát ra ngoài. Để tiêu hóa con mồi, Dionea tiết ra enzyme đặc biệt giúp phân hủy thịt côn trùng, chuyển hóa thành nguồn dinh dưỡng quý giá cho cây. Quá trình này thường kéo dài từ 5 đến 12 ngày, sau đó bay sẽ mở ra để đón khách mời. Nếu con mồi quá nhỏ hoặc không cung cấp đủ dinh dưỡng, bay sẽ mở ra sớm hơn và sẵn sàng cho lần săn tiếp theo. Điều này giúp cây tiết kiệm năng lượng và tối ưu hiệu quả săn mồi. Một số nhà khoa học còn ví Dionea như một chiếc bẫy động vật.